Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk giải mã thị trường của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Sau 3 tuần hồi phục liên tiếp, thì tuần qua VN Index tiếp tục ghi nhận chuỗi tăng khá là tích cực ở những cái phiên giữa tuần. Và chắc hẳn quý nhà đầu tư cũng đang quan tâm đến trạng thái cũng như là những cái yếu tố đang tác động lên thị trường. Vậy hãy cùng trao đổi với anh Tôn Đạt Quân, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam ngay bây giờ nhé. Chào anh Quân ạ. Chào Như, xin chào quý nhà đầu tư ạ. Dạ, đầu tiên thì nhờ anh có thể điểm lại những cái điểm chính của thị trường trong tuần qua để quý nhà đầu tư được nắm rõ hơn không ạ? Vâng, thì trong tuần qua VN Index đã có bước đi lên từ vùng 1240, đặc biệt là sau diễn biến khá lình xình trong các phiên đầu tuần, thì sang giữa tuần VN Index tăng tốt vượt trội hơn nhờ một số tin tức vĩ mô tích cực. Tâm lý thận trọng của nhà đầu tư cũng đã thay đổi đáng kể qua việc nhà đầu tư chủ động mở các lệnh mua giúp VN Index vượt qua mức cản quan trọng là 1250. Thì chốt tuần VN Index đóng cửa tại mốc 1273, tăng 28 điểm trong tuần. Về thanh khoản thì khối lượng giao dịch tuần qua vẫn ở mức thấp, đạt trung bình 713 triệu cổ phiếu một phiên. Dạ, cảm ơn anh Quân ạ. Theo như em được biết thì trong tuần qua, Cục Thống kê Lao động Mỹ cũng đã công bố cái chỉ số CPI của tháng 4. Và dường như đây cũng là cái tin tức được thị trường chờ đón. Anh có thể chia sẻ thêm về những cái chỉ số này không ạ? Vâng. Thì vừa qua thì thị trường cũng đã phản ứng khá tích cực với số liệu thống kê vừa được công bố. Cụ thể thì chỉ số CPI trên cơ sở 12 tháng ở thị trường Mỹ đã đạt 3,4% trong tháng 4. Chỉ số CPI lõi không bao gồm giá năng lượng và thực phẩm thì đạt 3,6%. Thì chúng ta có thể thấy là cả hai bộ chỉ số CPI này trong tháng 4 đã tăng 0,3% so với tháng 3. Thì trước đó hai chỉ số này đã tăng đều là 0,4% trong tháng 3 và 0,4% trong tháng 2. Thì điều tích cực chúng ta có thể thấy là so với 3 lần gần nhất trước, khi mà chỉ số CPI này tăng quá dự đoán của thị trường, thì mức tăng lần này lại là thấp hơn mức mà giới phân tích dự báo. Dạ, với các cái chỉ số mà đang đi đúng hướng thì anh nghĩ điều này sẽ ảnh hưởng thế nào đến chính sách tiền tệ của Fed ạ? So với dự đoán ban đầu là nhiều hơn 3 lần cắt giảm, thì hiện nay thị trường chỉ cho kỳ vọng là 1 đến 2 lần cắt giảm trong năm. Thì với báo cáo hôm thứ Tư vừa qua thì kỳ vọng về việc Fed sẽ cắt giảm lãi suất vào tháng 9 và sau đó một lần nữa đã tăng cao hơn. Thì điều này giúp cho thị trường quốc tế và trong nước cũng đã giải tỏa phần nào khi mà lạm phát đang có dấu hiệu giảm xuống. Dạ, vậy quay lại với VN Index thì trong tuần qua những ngành nào đang tiến triển tích cực theo đà tăng của thị trường vậy anh? Thì đi sâu vào chi tiết diễn biến các nhóm ngành, thì tuần qua mình thấy sự đi lên đồng đều từ nhiều lĩnh vực, từ ngân hàng tới nông nghiệp, khai khoáng, thực phẩm. Thì VGI và Masan Material thì trong tuần qua đã tăng điểm khá ấn tượng 27% và 20%. Ở chiều giảm thì chúng ta có thể thấy mức giảm là rất khiêm tốn, một phần tới từ các mã của ngành dầu khí. Đối với nhóm small cap thanh khoản cao thì tuần qua có mức biến động khá lớn. Ở chiều tăng thì VKC dẫn đầu với hiệu suất vượt trội là 56%. Theo sau là BVL, CIG. Trong khi đó thì ở chiều giảm thì LMH giảm tới 33% và BXS giảm 27%, là những mã mà giảm nhiều nhất trong nhóm small cap. Dạ, vậy anh có thể chia sẻ thêm về tình hình giao dịch của các nhà đầu tư nước ngoài và nhóm nhà đầu tư nào đang tạo cái lực đỡ cho thị trường không ạ? Thì tại Việt Nam, nhóm nhà đầu tư nước ngoài vẫn tiếp tục duy trì vị thế bán ròng với hơn giá trị bán đạt 2.145 tỷ đồng trong tuần qua. Thì tâm điểm bán ròng tiếp tục ghi nhận lại tại cổ phiếu bất động sản Vinhome với giá trị hơn 700 tỷ đồng. Trong khi ngành bán lẻ, ngành vật liệu xây dựng như là thép thì được khối ngoại mua vào. Thì còn ở khu vực châu Á thì dòng vốn ngoại đang cho thấy một sự phân hóa. Các nước như Nhật Bản
Malaysia, Philippines, Đài Loan và Thái Lan thì được giải ngân ròng. Trong đó lớn nhất là Nhật Bản với giá trị mua vào là 4,2 tỷ đô. Còn chiều ngược lại thì vốn ngoại đã rút ra khỏi các thị trường như là Ấn Độ, Indonesia, Hàn Quốc, Sri Lanka và Việt Nam. Thì trong đó Ấn Độ bị rút mạnh nhất với giá trị hơn là 1,1 tỷ đô. Còn về diễn biến nhóm quỹ mở thì nhóm quỹ mở đã đồng loạt bán ròng trong tuần qua với tổng giá trị là 830 tỷ đồng. Thì trong đó nhóm quỹ DC, Diamond bán ròng mạnh nhất hơn 14 triệu đô trong tuần qua. Theo sau đó là quỹ Fubon của Đài Loan với 11,8 triệu đô. Ở diễn biến các nhóm nhà đầu tư thì trong tuần qua, nhóm nhà đầu tư cá nhân và tự doanh là hai nhóm mua ròng với giá trị lần lượt là 1.579 tỷ đồng và 870 tỷ đồng. Trong khi nhóm nhà đầu tư ngoại bao gồm tổ chức và cá nhân nước ngoài duy trì trạng thái bán ròng với giá trị là 41 tỷ đồng và 1.255 tỷ đồng. Thì chúng ta có thể thấy là so với tuần trước trong tuần này nhóm tự doanh đã trở lại mua ròng và nhóm tổ chức nước ngoài cũng có xu hướng là giảm cái lực bán. Theo như em thấy thì trạng thái giao dịch của thị trường cũng quay lại cái trạng thái tích cực ở những cái phiên giữa tuần. Và anh có thể chia sẻ cụ thể hơn dưới góc nhìn kỹ thuật đối với các tuần tiếp theo được không ạ? Thì sau tin tức vĩ mô rất là tích cực thì hiện tại cái góc nhìn kỹ thuật của phòng research ở trong ngắn hạn đối với VN Index và VN30 là cùng ở mức điểm số 7. Còn về trung hạn thì cả hai chỉ số là vẫn ở trạng thái khả quan, nhưng mà điểm số của VN30 đang tốt hơn khi mà đạt 7 điểm, trong khi VN Index thì đang ở mức là cộng 5 điểm. Các thị trường khác thì cũng không có ghi nhận xu hướng tiêu cực trong cả ngắn hạn và trung hạn. Thì Dow Jones đã tăng mạnh lên 40.000 điểm. Đây là vượt mức đỉnh lịch sử. Thì với chuỗi tăng này thì trạng thái kỹ thuật của Dow Jones cũng đang ở mức rất là cao là 7 điểm. Tại thị trường Việt Nam thì các mức hỗ trợ để mình xem trong tuần tiếp tới sẽ là ở trong ngắn hạn là 1255 và vùng kháng cự tiếp theo nó sẽ là 1280. Thì có thể thấy thì việc VN Index đã tăng 4 tuần liên tục như vừa rồi cũng khiến VN Index gặp nhiều rung lắc khi mà mình tiếp cận mốc 1.300 điểm. Dạ, vậy anh có thể chia sẻ thêm về các mã đang có khối lượng giao dịch cao nhất cũng như là những cái mã lọt top sức mạnh giá được không ạ? Dạ, vâng. Thì trong 20 mã có thanh khoản cao nhất thì hiện tại chỉ có 2 trong số 20 mã, đó là STB và MWG là có đánh giá trung tính, còn lại thì đang trong trạng thái khả quan. Khi mà mình nhìn qua cái rổ sức mạnh giá mà của phòng research đưa ra thì rổ sức mạnh giá trong tuần này đã có được được nhiều mã, rất là nhiều mã từ các ngành khác nhau như là BWE nước, MBS, FTS của ngành chứng khoán, DBC, Masan của thực phẩm. Thì việc mở rộng này nó cho thấy là dòng tiền đang có sự luân chuyển và trading trong tuần sắp tới thì có thể là sôi động hơn. Dạ, em cảm ơn anh Quân ạ. Thì có thông tin đáng chú ý rằng Mỹ đang cân nhắc nâng cấp trạng thái của Việt Nam lên nền kinh tế của thị trường. Anh Quân có thể điểm lại qua cái thông tin này cũng như là các thông tin đáng chú ý khác trong tháng để quý nhà đầu tư được nắm rõ hơn không ạ? Cảm ơn Như. Thì Bộ Thương mại Mỹ vừa qua vào ngày 8 tháng 5 đã có phiên điều trần về việc nâng cấp thị trường Việt Nam thành nền kinh tế thị trường. Thì ở phiên này thì phía Việt Nam của chúng ta cũng đưa ra nhiều dữ liệu cho thấy Việt Nam đáp ứng hoàn toàn 6 tiêu chí của Bộ Thương mại Mỹ. Thì
Được biết, nếu mà được Mỹ công nhận quy chế kinh tế thị trường thì Việt Nam sẽ giành được nhiều lợi thế trong việc giải quyết tranh chấp thương mại và giảm rủi ro bị áp thuế, chống bán phá giá đối với hàng xuất khẩu. Thì song song đó, chúng ta cũng thấy Mỹ có động thái mới với Trung Quốc. Thì trong tuần qua thì Nhà Trắng cũng cho biết là sẽ tăng thuế đối với 18 tỷ đô hàng nhập khẩu từ Trung Quốc, nhắm vào các lĩnh vực chiến lược như là xe điện, pin, thép và khoáng sản quan trọng. Thì đây cũng là những mặt hàng mà Mỹ đang muốn giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Chúng ta có thể thấy là giữa những lo ngại của các công ty nước ngoài khi mà đặt nhà máy mới tại Trung Quốc, thì động thái này mở ra các cơ hội đặc biệt cho những quốc gia đối tác của Mỹ trong khu vực như là Việt Nam, Đài Loan. Thị trường chúng ta đang nối tiếp xu hướng hồi phục với tăng trưởng xuất nhập khẩu đã tăng 15% so với cùng kỳ trong tháng 4. Thì cái này được dẫn dắt bởi tăng trưởng mạnh trong mặt hàng xuất khẩu linh kiện điện tử. Quay lại về nền kinh tế Việt Nam thì ta có thể thấy là trong ngắn hạn, các ngành như là bất động sản, công nghiệp, may mặc, thủy sản có thể hưởng nhiều lợi thế từ việc Mỹ gắn kết hơn với Việt Nam về quan hệ thương mại. Thì đó cũng là những tin tức mà đáng chú ý trong tuần này mà Quân muốn chia sẻ. Dạ, cảm ơn anh Quân đã có những chia sẻ bổ ích giúp cho quý nhà đầu tư hiểu rõ hơn về diễn biến thị trường trong thời gian vừa qua cũng như là dự đoán thị trường trong thời gian sắp tới ạ. Và bây giờ thời lượng chương trình Max Talk đến đây là hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ ekip, mời quý nhà đầu tư bấm theo dõi kênh và mở chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin nào. Và bây giờ Quỳnh Như và Đạt Quân xin chào và hẹn gặp lại trong những số phát sóng tiếp theo.